Cái mẫu V2 thì chủ yếu nó khắc phục, nó làm cho cái này nó đẹp hơn, nó đẹp hơn tí xíu nè, đó không? Rồi bạn thấy nó đẹp hơn chút ha. Cái lỗ này nó cũng lớn hơn, với cái này nó lớn hơn. Nó sẽ tặng theo cái cây này, nó sẽ gắn vô các bạn để cho các bạn chỉnh nha. Nó sẽ tặng theo cái cây này. Còn cái mẫu V2 thì như nó tặng cái cây gạch á, cây như kìm như mẫu quạ. Cái V2 á nó sẽ khắc phục từ cái thằng này. Cái thằng này V2 nó cứng hơn cái thằng V1, hay bị lỏng chỗ này các bạn, nó bị lỏng chỗ này nè. V1 hay bị lỏng chỗ này nè. Còn hai phục thì dạng giống nhau thôi, không có khác nhau gì hết. Cái mẫu V1, V2 thì nhìn thấy nó sắc sảo, nó đẹp hơn màu đen. Còn cái thằng này nó V1 thì nó màu dạng như màu xanh, xanh lợt á, xanh nhớt, sẽ có cái như là xanh lợt. Này, cái mẫu V2 thì nó nguyên cái cụm bự dễ chỉnh hơn nha, nó to hơn. Rồi phục thì giống nhau, một cây 135, cây 150, cây này 135, cây này 150, nó dài hơn. Rồi ok các bạn, để mình lắp vô, lắp vào chiếc ẹt 135 này ha, rồi mình test thử nha. Đây là ẹt 135, mình tháo ra rồi nha. Để tháo ra các bạn, đối với xe mình thì có gỡ buộc rồi nên mình tháo rất nhẹ nhàng nha. Còn xe các bạn chưa thì các bạn, xe mình chỉ gỡ dàn áo bên đây thôi, mình gỡ cái lục giác mình hất nhẹ ra là mình tháo ra được rồi. Còn xe các bạn mới chưa tháo thì bạn buộc tháo thằng này với tháo cái ốp lưng sau nữa nha, lấy ra được nha. Tháo một bên một là các bạn nó lấy được rồi. Các bạn tháo bên kia đó, bên đây cũng được mà bên kia cũng được. Đây lý do tại sao mình xuống lại ẹt 135 các bạn, mẫu 135 thì do cái thằng này nó dài quá, ẹt 150 nó dài quá, nó dài hơn tí xíu nè, các bạn thấy nó dài hơn không nè, canh ga tâm lỗ thì nó dài hơn nha. Nè, nó dài hơn ha. Đó nên cái xe nhìn nó chơi vơi quá, nó bị cao, mỗi lần dựng cái chống đứng lên đó, là nó bị đụng cái bánh khó chịu quá, nên buộc mình đi lại mẫu 135 nha, cho nó nhẹ nhàng xe, cho nó lùn xuống tí xíu. Rồi ok, để mình lắp lên các bạn rồi mình test cho các bạn kia xem nha. Rồi chào các bạn nha, đến kênh Tài Vlog nha. Thì đây mình có một chiếc xe ẹt 135, thì mình lúc trước mình đi cái phục này, phục của Espeda luôn, của 150 nha. 150 thì thằng nó bị cao tí xíu nha, nó cao hơn cái tầm 2 phân nên nó treo leo, nó hay bị đụng cái bàn dựng chút đứng lên, nó hay đụng cái bánh phía đây nè, phục mình khó rửa xe ha. Thì bây giờ sẽ đi lại cái cuộc 135 nha, 135 V2. Cái mẫu này nó sẽ ngắn hơn kia tầm 2, thằng này là 203, thằng kia 205 nha, ngắn một tí xíu nha. Rồi mẫu V2 sẽ đẹp hơn nha. Thì trước khi lắp vô các bạn nên là hạ cái tay, tăng nâng cái lò xo, ép lò xo tí xíu nha các bạn, cho nó cứng lại nha. Rồi các bạn xả cái thằng này ra nè, trong đây nó có một cái lục giác, bạn xả ra nha. Tại vì trong cái hộp là phải kèm theo một cái lục giác với một cái cây này các bạn, sẽ kèm theo như thế này nha. Thì các bạn xả ra nha, để xả ngược ra nha. Rồi các bạn sử dụng cái lục giác, các bạn chịu trên đây nha, chịu trên đây. Rồi các bạn sử dụng cái cây sắt kèm theo nè, bạn dặn nha, dặn qua bên đây nè, bạn dặn tầm đây, ép vô nha. Ví dụ mà các bạn để đất bạn dặn cho được, các bạn ép vô tầm nửa vòng. Rồi xong các bạn sử dụng cái cây này nè, các bạn dặn lại nha, cây lục giác này nè, lớp 3 dặn lại nha, dặn vừa thôi, đừng dặn cứng quá nha các bạn, tại vì nó không có trả lại được đâu. Rồi các bạn chỉnh cái thằng này nó ngay lại nha, rồi lắp cho nó dễ. Xịn á, của Espeda xịn á, thì V2 này á nó khác thằng này nha, nó chỉnh nhẹ hơn, nó 25 nấc các bạn, 25 nấc. Bạn chỉnh cỡ 3-4 nấc thì bạn thử trước đi, xong rồi rồi hãy tiếp tục tiếp nha. Đây cũng rất là đẹp ha. Đó. Rồi để tháo ra các bạn, thì bạn gỡ về con ra nha, gỡ về con này ra.
xong đây là chìa khóa 14 nha, chìa khóa 14, cái điếu 14 á, các bạn gỡ mới ra được, dùng bộ điếu 14 gỡ này ra nha. Rồi ở đây mình sẽ vừa không cần tháo cái dàn mũ luôn nha, mình sẽ tháo hai cái ác chân thôi, sử dụng 14 mình đẩy bên đây là ra rồi. Thì nói chung là mình cái xe mình á, mình chỉ gỡ mấy con lục giác của dàn mũ ra mình thách ra vậy thôi là có thể lấy ra được rồi. Còn xe các bạn thì nếu mà khó khăn các bạn chịu khó là gỡ hết cái dàn áo ốp lưng phía sau nha, ốp phía sau thì lấy ra nó dễ hơn nha. Thì bạn nhớ đẩy qua vậy nè, cho cái thằng này nó hạ xuống là các bạn lấy xe ra, lấy cái phục ra ha. Nè, cho các bạn coi cái phục của 150 nó sẽ dài hơn tí xíu các bạn, đó nó sẽ dài hơn tầm 1 phút nha. Nè cho bạn coi nè, nó dài hơn nè, đó nên cho các bạn coi thì so sánh hai cái mẫu phục đây, các bạn thấy không, cái mẫu phục Xpander cũ á, mẫu V1 á, thì nó sẽ có miếng điểm ở đây nha, có miếng điểm ở đây, còn cái này nó không có nha, cái mẫu V2 thì nó không có nha, mẫu này đạt 150 nó dài hơn 135 tí xíu nha, đó nhưng nó y chang nhau. Thì cái mẫu V2 này nó sẽ có màu đen, nó sắc cái logo chìm trong đây nha, khắc ở trong đây luôn. Còn cái V1 thì nó nguyên cái khối như thế này nha. V1 á thì cái nâng này nó dạng như khó chỉnh các bạn, nó cứng hơn nha. Còn cái V2 này á chỉnh rất là nhẹ nhàng, nó nhẹ lắm, nó 25 nấc nha, mình thử rồi 25 nấc nha, đó nó nhẹ lắm. Còn cái thằng V1 nó cũng nhìn coi để mình kiếm bao nhiêu nấc nha. Nếu cái vô khó xíu các bạn sử dụng cái đục nha, đóng cho nó hở cái thằng bát ở dưới ra nha, bát đóng nhẹ cho nó hở thành bát nó ra, rồi bạn vô thôi, tại vì nó còn cứng á. Rồi vô rồi xong rồi các bạn xào cái ốc qua là xong các bạn, thế là xong nha. Rồi đĩa còn xong rồi mình lắp ốc rồi dặn lại mình test cho các bạn coi, tại vì nếu dài quá thì các bạn coi cũng chán ha. Thì lắp vô các bạn chịu khó lắp, nghiên cứu lắp nha, chỉ giới thiệu là cái phuộc cái mới thôi. Rồi các bạn, sau khi lắp lên cái phuộc Xpander nha 135 thì cái thằng này nó hạ xuống nhìn thấy nó đỡ hơn các bạn. Còn lúc trước đi phuộc 150 nhìn nó cao quá, cái này nó ngắn hơn. Rồi các bạn thấy ok ha. Cái nó có chỉnh cái rì bao các bạn, cái đó chỉnh rất là hợp lý luôn nha. Thí dụ mà nó không có đàn hồi giữ các bạn xả ra, còn tăng vô xả ra, để nhúng cho bạn coi ha. Rồi ok bạn, nếu mà nó mà sóc quá thì các bạn xả thì ba tới ra nha. Còn nếu mà các bạn nó đúng quá, nó lên nhanh quá các bạn tăng lên nha, dặn ra chạy vô. Đó thì trước mắt các bạn khi mua cái phuộc về các bạn chịu khó hạ nó cái lò xo xuống tầm hơn nửa vòng đi cho nó cứng tí xíu, rồi bạn chỉnh cái bao này cái mức thứ 3 thứ 4 á, thứ 5 đi, rồi các bạn canh chạy từ từ nha. Rồi ok, mình thấy cái này là ok các bạn. Rồi đây mình hạ xuống nhìn nó đầm xe hơn, còn hổm đi nó chiêu vơi quá. Rồi các bạn thấy ok ha. Đó để mình chạy test một vòng coi cái bô mới sơn bằng sơn samurai này. Đó. Mất tiêu con ốc rồi. Rồi để em đi test thử các bạn.